Xin nhận tiền chào các bạn nghệ sĩ thì các bạn về dòng máy khoan Makita HR2460. Bây giờ sẽ mời các bạn xem những gì bạn có về trong nó sẽ có rất nhiều sự kiện của họ sẽ có kinh nghiệm của Makita và sẽ có một số và để nói chúng ta cái con hai chức năng HR2460 và tay cầm sẽ được gắn trực tiếp vào máy. Và đây nút chuyển cấp sẽ có hai cấp khoan thường sắt và khoan bê tông. Muốn chuyển sang cấp độ khác như cái xoay đây là nhạc nói chuyện. Mình đây giới thiệu các bạn về máy khoan hai chức năng của Makita HR2460. Cho nên xin chào các bạn.